Mến chào các anh chị, bạn có phải là người yêu phong cách cổ điển hay không? Thì video này tôi sẽ giới thiệu những cái mẫu gạch bông mà mang phong cách cổ điển. Thì phong cách cổ điển thì có từ thế kỷ 17 đến 19, xuất phát từ ở châu Âu. Và theo cái trào lưu này thì những cái thiết kế, những kiến trúc mà trong hội họa hoặc là trong kiến trúc vật liệu xây dựng hoặc là trong nội thất thì luôn luôn có những cái chạm trổ cực kỳ tỉ mỉ và cực kỳ trau chuốt. Thì về cái ứng dụng ở trong cái sản phẩm này là các anh chị có thể là trang trí ở ngoài trời hoặc là ở trong nhà hoặc là một vài điểm. Thì ưu điểm của cái thiết kế này là thiết kế cực kỳ cầu kỳ, và cái màu sắc ở trong cái không gian này là mang hơi hướng là màu trầm nhiều hơn so với những cái màu nổi bật như là màu đỏ, màu xanh, màu vàng. Thì những cái màu trầm như là màu xám hoặc là sự biến chuyển trong cái màu giống như hơi mang cái màu giống như màu cẩm đồng, màu đồng như vậy đó. Thì ứng dụng của trong cái không gian này á, thì các anh chị có thể là mình làm cho cái phòng khách hoặc là nhà bếp hoặc là trong cái phòng ngủ. Thì và cái đặc biệt không gian ở trong những cái phong cách cổ điển thì cần có cái diện tích đất là nhiều và rộng thì mới có thể thiết kế những cái họa tiết cầu kỳ. Và hòa chung với đó là chúng tôi cũng có những cái mẫu gạch bông mang cái phong cách như thế. Với những cái mẫu mã và màu sắc hiện tại là chúng tôi có 4.000 mẫu, và trong đó có rất là nhiều mẫu hoa văn cổ điển, và nó sẽ đi hợp với những cái phong cách kiến trúc trong không gian sống này. Và màu sắc thì chúng tôi có 120 màu. Thì với những cái phong cách cổ điển, các anh chị có thể sử dụng màu trầm, hoặc là nếu mình có cái sự thiết kế mà hiện đại hoặc là thích cái màu sắc nổi bật hơn thì chúng tôi cũng sẽ có thể đáp ứng các anh chị những cái hoa văn họa tiết như vậy. Và nếu như ở tại Việt Nam thì các anh chị có thể thấy những cái công trình như là tại Ủy ban Nhân dân thành phố, nhà thờ Đức Bà hoặc là bưu điện thành phố, thì các anh chị cũng có thể bắt gặp những cái mẫu hoa văn cũng rất là đẹp và không kém phần sang trọng. Thì nếu như các anh chị thích những cái thiết kế mà chúng tôi giới thiệu đây thì các anh chị có thể là comment bên dưới, hoặc là muốn chúng tôi tư vấn thêm là với cái thiết kế này các anh chị có thể chọn những cái màu sắc nào cho phù hợp không gian sống. Tại vì cái đẹp nó sẽ không bao giờ là một công thức chung cho tất cả mọi người, mà cái đẹp nó phải là cái thực sự phù hợp cho cái không gian sống và cho công trình của mình mong muốn. Cho nên là tập thể Vietsite, những chuyên viên của tại Vietsite luôn luôn hướng các anh chị là chọn những cái mẫu nào phù hợp với những kiến trúc mà thiết kế đã đưa ra cho các anh chị. Và song song với đó là chúng tôi có những cái mẫu hiện đại. Và nếu như các anh chị là người thuộc mang phong cách hiện đại, sự trẻ trung, hoặc là các anh chị muốn thiết kế cho ngôi nhà của mình nhiều cái như cha mẹ, như là như con cái hoặc là vợ chồng, mà mình muốn đưa cái phong thủy màu sắc ở trong cái ngôi nhà của mình, thì Vietsite cũng sẽ gợi ý cho các anh chị. Đó là những gợi ý, còn việc chọn lựa là ở các anh chị làm sao là căn nhà của mình hoặc là công trình của mình có một không gian thật sự ưng ý nhất. Và ngôi nhà đối với người Á Đông là chúng ta có khi ở cả đời, cho nên các anh chị nên chọn lựa kỹ càng ngay từ đầu, và chọn lựa làm sao là căn nhà đó gắn liền với chúng ta suốt cả một đời. Và chúng ta đi đâu, đi nơi nào, khi mà mỗi khi đi công tác xa hoặc là đi làm một ngày như vậy thì chúng ta luôn muốn trở về với ngôi nhà mình, và ngôi nhà mình luôn là cái nơi thân thương nhất để chúng ta, một gia đình, vợ chồng con cái quây quần bên nhau. Và tôi khuyên các anh chị là ngày nay là chúng ta cũng nên đưa cái không gian xanh, đó là những cây xanh, những cây treo đưa vào không gian sống của mình thêm, để cho ngôi nhà hoặc là công trình của chúng ta thêm phần sinh khí. Và một cái công trình được mọi người chiêm ngưỡng, và mọi người cũng sẽ thích thú khi mà những khách đến với ngôi nhà của mình
cũng có thể là òa lên hoặc là thích những cái không gian, và cái không gian ấy nó thực sự là thân thiện và luôn luôn là một cái không gian được mọi người thích đến thăm viếng ngôi nhà hoặc là công trình của chúng ta. Thì với những cái hoa văn họa tiết như thế này, trong một cái video ngắn như thế này tôi không thể nào giới thiệu hết tất cả các mẫu mà hiện tại Viettiles đang có. Thì Viettiles cũng có là với gạch bông là chúng tôi có trên 4.000 mẫu, và gạch bông gió là chúng tôi có hơn 70 mẫu thiết kế khác nhau. Những cái thiết kế thông thường như là gạch vuông, hoặc là chúng tôi cũng có những cái mẫu hình thang, hình chữ nhật, mẫu Alaska, hoặc là pyramid, hoặc là mẫu tam giác, có rất là nhiều mẫu ở hiện tại có. Cho nên là các anh chị nếu như đang có nhu cầu như thế nào thì hãy comment ở dưới video này. Viettiles sẽ liên hệ tư vấn miễn phí cho các anh chị, và để cho các anh chị có một ngôi nhà, và chúng tôi là những người đồng hành với các anh chị để tạo ra cho các anh chị một không gian sống xanh và đẹp và sang trọng, sống cùng năm tháng. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và hẹn gặp lại các anh chị ở những video sau. Mến chào các anh chị.